Có bao giờ bạn cảm thấy trái tim mình đang mệt, không phải vì một người nào đó làm bạn tổn thương, mà vì chính bạn đã phải mạnh mẽ quá lâu? Có bao giờ bạn tự hỏi, vì sao tôi luôn thấy nặng trong lòng, dù mọi thứ bên ngoài trông vẫn ổn? Vì sao tôi cười rất nhiều, nhưng đêm đến lại thấy trống rỗng? Nếu bạn đang nghe những lời này, có thể đó không phải là ngẫu nhiên. Đây là tín hiệu cho thấy bạn đã sẵn sàng bước vào hành trình sâu hơn, hành trình chữa lành cảm xúc và trở về với chính trái tim mình. Hôm nay, trong video này, chúng ta sẽ cùng đi qua từng lớp cảm xúc bị kìm nén, từng vết thương chưa có thời gian chạm tới, từng phần con người mà bạn đã vô tình quên mất. Và rồi, bạn sẽ nhận ra, chữa lành không phải là thay đổi con người bạn. Chữa lành là trở về với chính bạn, bạn thể thuần khiết nhất, ấm áp nhất và xứng đáng nhất. Trước khi bắt đầu, mình muốn bạn thả lỏng một chút, hít sâu, thật sâu và thở ra thật chậm. Bởi để chữa lành cảm xúc, bạn không cần phải cố gắng, bạn chỉ cần cho phép bản thân cảm nhận, cho phép bản thân yếu mềm, cho phép bản thân được là chính mình. Nhiều người trong chúng ta lớn lên với niềm tin rằng không được buồn, không được tỏ ra yếu đuối, cảm xúc chỉ làm mọi thứ rồi tung lên thêm. Nhưng sự thật là cảm xúc không phải kẻ thù, cảm xúc là người dẫn đường. Chúng chỉ trở nên đau đớn khi bạn cố gắng nhốt chúng lại. Và rồi bạn sống tiếp cuộc đời của mình, nhưng với một trái tim đầy vết nứt nhỏ, những vết nứt bạn không muốn nhìn thấy. Bạn bận rộn, bạn tập trung vào người khác, bạn cố gắng làm tất cả mọi thứ để tránh né chính bản thân mình. Nhưng trái tim luôn nhớ, cảm xúc luôn muốn được nghe, vết thương luôn muốn được chạm vào. Và khoảnh khắc bạn dừng lại để nghe chính mình, mỗi phép màu bắt đầu. Bởi chữa lành không phải là xóa bỏ quá khứ, chữa lành là ôm lấy nó, nhìn thẳng vào nó và nói rằng: cảm ơn vì đã dạy tôi mạnh mẽ, nhưng giờ tôi không cần phải gọng nữa. Bạn có thể cảm nhận điều này không? Một năng lượng mềm mại, nhẹ nhàng, như thể ai đó đang đặt tay lên trái tim bạn và nói: bạn an toàn rồi. Đó chính là điểm bắt đầu của hành trình trở về với chính mình. Và càng chữa lành, bạn sẽ càng nhìn thấy những điều mà trước đây bạn vô thức lờ đi. Bạn nhận ra bạn chưa từng sai, bạn chỉ đang tổn thương. Bạn nhận ra bạn chưa từng yếu đuối, bạn chỉ đang mang quá nhiều. Và bạn nhận ra trái tim mình xứng đáng được lắng nghe hơn bất kỳ ai khác. Khi bạn bắt đầu quan sát cảm xúc của mình, bạn sẽ thấy một điều lạ. Những cảm xúc mà bạn từng nghĩ là quá nặng để đối diện, thật ra lại rất nhẹ khi được thừa nhận. Bởi vì cảm xúc giống như một đứa trẻ nhỏ. Khi bạn phớt lờ, nó gào khóc. Khi bạn lắng nghe, nó bình yên. Bạn có thể tự hỏi: làm sao để tôi thực sự chữa lành? Tôi phải bắt đầu từ đâu? Câu trả lời không phải lúc nào cũng là thiền sâu, không phải lúc nào cũng là những kỹ thuật khó. Đôi khi, hành trình chữa lành bắt đầu chỉ bằng một câu hỏi rất thật: trái tim tôi đang cảm thấy điều gì ngay lúc này? Có thể là buồn, có thể là tủi thân, có thể là tức giận, có thể là sợ bị bỏ rơi, hoặc có thể chỉ là trống rỗng. Và dù đó là cảm xúc gì, hãy nhớ, không có cảm xúc nào là sai. Không có bạn cũ nào đáng bị chê trách, không có phiên bản nào của bạn trong quá khứ đáng bị xem là yếu đuối. Tất cả những phiên bản ấy chỉ đang cho bạn quay lại ôm chúng vào lòng. Điều tuyệt vời là chữa lành cảm xúc không cần bạn phải thay đổi toàn bộ cuộc đời. Bạn chỉ cần thay đổi cách bạn kết nối với chính mình. Và khoảnh khắc bạn bắt đầu cảm nhận được trái tim mình, bạn sẽ nhận ra những điều này. Bạn không vô cảm, bạn chỉ đã kìm nén cảm xúc quá lâu. Bạn không yếu đuối, bạn chỉ đang cần được tựa vào ai đó. Và đôi khi, người đó chính là bạn. Bạn không suy nghĩ quá nhiều, bạn chỉ đang chưa hiểu cảm xúc bên trong mình. Và chính từ nhận thức này, con đường chữa lành của bạn bắt đầu mở ra. Năng lượng của bạn trở nên nhẹ hơn, những mối quan hệ xung quanh bạn dần dần lành lại. Những lựa chọn của bạn bắt đầu rõ ràng hơn. Bạn không còn hành động từ nỗi sợ nữa, mà tự tình yêu. Có thể bạn không nhận ra, nhưng mỗi lần bạn dám ngồi lại với cảm xúc của mình, bạn đang gửi tín hiệu cho vũ trụ rằng: tôi xứng đáng với sự bình an. Và khi bạn cho phép trái tim mình được thở, vũ trụ cũng bắt đầu thay đổi cách đối xử với bạn. Chữa lành không phải là xóa bỏ cơn đau, chữa lành là để cơn đau kể câu chuyện của nó. Mỗi giọt nước mắt bạn từng nuốt vào trong, mỗi lần bạn cố tỏ ra mình vẫn ổn,
Mỗi lần bạn cố cười để che đi sự tổn thương, tất cả đều đang trở thành một phần trong hành trình trở về với trái tim mình. Và rồi một ngày, khi bạn lắng lại, bạn sẽ thấy điều này. Bạn đã mạnh mẽ từ rất lâu và bây giờ bạn xứng đáng được dịu dàng. Có một điều kỳ diệu xảy ra khi bạn đủ can đảm nhìn lại chính mình. Bạn bắt đầu nhớ ra bạn là ai trước khi thế giới khiến bạn nghi ngờ bản thân. Bạn nhớ lại phiên bản thuần khiết của mình. Một trái tim biết yêu thương vô điều kiện. Một tâm hồn biết tin vào cuộc sống. Một đứa trẻ từng mơ những giấc mơ rất lớn mà không hề sợ thất bại. Và khi bạn chữa lành, bạn không trở thành một người mới. Bạn chỉ quay trở lại làm chính mình một cách trọn vẹn hơn, sâu sắc hơn và tự do hơn. Có thể bạn từng bị tổn thương, có thể ai đó đã khiến bạn nghi ngờ giá trị của bản thân, có thể bạn từng bị bỏ rơi, từng bị im lặng, từng bị phủ nhận cảm xúc, nhưng điều đó không định nghĩa bạn. Bạn không phải là những gì người khác đã làm với bạn. Bạn là những gì bạn chọn tin về chính mình, ngay bây giờ. Nếu bạn đang xem tới những giây cuối cùng này, đó không phải tình cờ. Trái tim bạn đã gửi tín hiệu rằng nó muốn được lắng nghe, muốn được ôm ấp, muốn được chữa lành. Và mình muốn nói với bạn một điều thật sâu từ trái tim. Bạn xứng đáng với tình yêu, bạn xứng đáng với bình an, bạn xứng đáng với một cuộc sống không còn phải mang nặng những vết thương cũ, không cần phải hoàn hảo, không cần phải mạnh mẽ mọi lúc, chỉ cần bạn trở về với chính mình là đủ. Nếu bạn cảm thấy được chạm đến, được đồng cảm hoặc tìm thấy một phần của mình trong video này, hãy để lại một bình luận bên dưới. Tôi đang trở về với trái tim mình. Câu nói nhỏ đó sẽ kích hoạt một bước chuyển năng lượng lớn trong bạn. Và nếu bạn thấy video này có thể giúp ai đó đang mệt mỏi, hãy chia sẻ nhẹ nhàng thôi. Bạn không biết đâu, chỉ một đoạn video ngắn cũng có thể cứu ai đó thoát khỏi một ngày tồi tệ. Cảm ơn bạn đã hiện diện. Cảm ơn bạn đã cho phép mình đồng hành cùng trái tim bạn hôm nay. Bạn xứng đáng với mọi điều tốt đẹp nhất.